Good morning, everyone. Chào quý vị. This is our first Chan class session for the year 2017. Đây là cái lớp thiền đầu tiên của năm 2017. And I can't help but look back that I started teaching Chan about around 12 years ago. Mình nhớ lại là bắt đầu dạy thiền cách đây 12 năm. And for those of you who don't know, quý vị không biết, when I first started 12 years ago, lúc đầu 12 năm trước, was very, very tough, khó khăn lắm, because first of all, I was teaching meditation in my brother's living room. Tại hồi đó không có chùa, anh ta dạy thiền ở trong cái phòng khách của nhà ông em. And my first class was had one student. Lớp đầu tiên có một cái người học trò duy nhất. And I taught him for 2 hours, dạy thiền cho ông 2 tiếng đồng hồ. He stood up. He was very impressed. He said, "I'd like to come back." 2 tiếng đồng hồ xong đứng dậy, nói, tôi thích cái lớp thiền của ông, tôi muốn trở lại. Is there a class next week? He said, you still plan to teach next week? Thì cứ tính dạy tuần sau là không? So of course. So in that case, here's a little bit of donation. Không là như vậy, tôi xin cúng dường cho thầy một tí. So he gave me $10. Very, very generous. Ông mới cho thầy 10 đồng. 2 hours, that's about minimum wage. Cũng đúng minimum wage. But what I remember also is that back then people were learning about mindfulness meditation. Thầy cũng nhớ là lúc đó học về thiền thì ai cũng muốn học về cái thiền chánh niệm. Mindfulness meditation is very popular. Cái thiền chánh niệm rất là thịnh hành, because it's based on the concept of happiness. Tại vì nó dựa trên cái quan niệm hạnh phúc. All the meditation teachers were teaching about happiness. Ai cũng nói về cái hạnh phúc. I'm sure Master Hsien Che was also learning about meditation back then from a Zen school, and I'm sure that he was coming up to speed on happiness meditation. Yes or no? Yeah, they talk about Happiness, and mindfulness. The thiền chánh niệm. Because if you, the way they teach meditation is the more mindful you are, the happier you feel about life. Tại vì quan niệm chánh niệm là cái gì mà càng có chánh niệm thì càng có hạnh phúc. Yes or no? Okay. And I for one never taught about mindfulness meditation. Thầy không có dạy về thiền chánh niệm. I stepped to the gun, my gun, and talked about pure chant. Thầy dạy về cái thiền chánh tông, which I asked people to cross their legs and endure the pains. Thầy nói là thầy dạy về là ngồi xếp bằng và nhận cái đau. And it's no surprise that not many people came back after the first sessions. Thành ra thực hiện tôi tới một lớp xong một lần xong người ta không trở lại nữa. But there are quite a few who stuck around. Có một số người tiếp tục học. Actually, some of my students have been with me for over 10 years. Có một số học trò của thầy bây giờ đã ở với thầy hơn 10 năm rồi. And over the years, I learned more and more, understood more and more how to teach meditation. Càng ngày càng hiểu thêm về thiền, because I never received training, formal training on how to teach meditation. Cái khổ là không ai dạy thầy dạy thiền hết. So I had to learn by experimentation. Thầy học thiền, dạy thiền bằng cách là thí nghiệm. So
I conducted a lot of experiments on my students. Thầy thí nghiệm học trò rất là nhiều back then. Because coming from a Western educational background, theo cái hệ thống văn hóa giáo dục của người Tây phương, which I was trained in, thầy học theo cái hệ thống đó. I was keen on how shall I put it? On contributing to the field. Nên thầy quan niệm thầy là phải cống hiến thêm. I wanted to contribute more to the teaching of meditation. Thầy muốn cống hiến thêm một cách dạy thiền. And therefore, I saw that a lot of teachers were talking about intellectual concepts. Thường những người để ý thấy mấy cái thầy thiền dạy toàn lý thuyết không. And their students hardly improve at all. Học trò họ không tiến bộ. And so one of the early experiments I conducted was how to help my students improve quickly. Thành những cái cách thầy đầu tiên thầy nghiên cứu làm cách giúp học trò tiến bộ lẹ. Because you can talk about happiness until you blue in the face. Cứ nói về hạnh phúc cho tới tận cái hết thời gian rồi luôn. It really doesn't matter unless you actually feel happier as you meditate. Nhưng điều cái quan trọng là mình phải lúc mình thiền mình cảm thấy hạnh phúc hơn. And I found that if you continue to improve, actually my students do feel happier. Thành ra thầy thấy học trò thầy khi mà họ tiến bộ được, họ hạnh phúc hơn. Okay. A lot of them came from a yoga background, from Tai Chi background, from Qigong background, from Vipassana background, from mindfulness meditation background, so on. Thì rất nhiều học trò thầy nó qua từ Qigong, từ yoga, từ Tai Chi, từ Vipassana, từ mấy cái thiền chánh niệm. And I found that they're happier because they improve. They surpassed their own teachers' levels. Thầy để ý họ học trò thầy nó có mặt những người thầy của họ nữa. I remember one of my early students was practiced Qigong for 10 years and Tai Chi for 20 years. Một người học trò đầu tiên của thầy là học luyện Qigong 10 năm và Tai Chi 20 năm. And she started focusing on Qigong. Rồi cô đã bắt đầu luyện về Qigong. And because she saw that Qigong was wonderful, could heal a lot of people. Vì cô cảm thấy là Qigong rất là hiệu quả, tại vì nó giúp chữa rất nhiều bệnh. For example, she says she witnessed how the Qigong can push out the kidney stones. Cô thấy là cái phương pháp Qigong của cô đẩy luôn cái sạn trong cái thận, trong cái kidney stones. What's kidney stone? Vietnamese. Anyone knows? Chữa bệnh rất là hay. And so she was very enthused about it until she saw our chant. Rồi khi cô học cái thiền, and then she became very impressed. Cô thích lắm. And I told her that you keep it up. When she kept it up, she would surpass her own teachers. The teachers of the Qigong group, the top teacher. They nói cô trong tương lai cô sẽ hơn cái trưởng môn của Qigong bên người Trung Hoa nữa. It turns out that
the medical Qigong that was here, that she was learning, is originated from China, and the patriarch there is about 6th Samadhi. Thì lúc đó cái người mà trưởng môn của khí công người Trung Hoa đó bên Tàu đó là Lục Định. They admitted it and said yes, the 6 Samadhis in China, what's transmitted to America is only 4th. Thì họ nói rằng tới Lục Định là họ cái pháp đó ở bên Tàu, còn cái pháp mà khí công được truyền qua bên Mỹ này chỉ trình độ tới tứ thiền thôi. Okay, so I said no matter, you will surpass your Qigong masters. You can continue practicing Qigong, doesn't matter to us, but you will surpass your teachers. Thì thầy nói cô tiếp tục học khí công này không sao hết á, để trong tương lai tôi cam đoan với cô sẽ qua mặt cái trưởng môn cô nữa. And surely enough, within 2 years, she got to 8th. Cô này tu rất là giỏi, độ 2 năm tới bát định luôn. Okay. And then the ego got to her, and she couldn't pass the test, so she dropped out. Rồi cái thử thách khi mà tới bát định nó khó khăn lắm, thành ra cô bị lọt đài và rút lui. Anyway, so I noticed on early on how the emphasis on improving your skills, your concentration power is the key to getting benefits from practicing chant. Thế thì từ ngay lúc đầu thầy chú trọng tới cái sự tiến bộ, vì càng tiến bộ thì càng hưởng được nhiều cái lợi hơn. All right, and actually I noticed that people, my students actually do become happier, even though we don't talk about, we never talked directly about happiness. Mặc dù như vậy, học trò thầy bao giờ không giảng về cái hạnh phúc, không truy cầu hạnh phúc, mà cảm thấy học trò của mình càng ngày có hạnh phúc hơn. They became happier daddies, họ hạnh phúc hơn làm người cha, happier husbands, hạnh phúc hơn làm người chồng, happier wives, hạnh phúc với hơn trong cái bổn phận người vợ, girlfriends, hạnh phúc hơn làm bố, and children as well. They're happier and they're healthier. So what's happiness? First of all is health, right? Cái hạnh phúc là gì? They all become healthier. Hạnh phúc một cái thành phần của hạnh phúc là sức khỏe, right? Họ khỏe mạnh hơn. Case in point, yesterday I heard news from one of my students. Ngày hôm qua thầy nghe tin tức của một học trò của thầy. Some of you know about Joseph. Vì nghe cái cậu Joseph nhỏ, right? Joseph, the boy who came here at the age of 2. Bắt đầu với thầy là 2 tuổi. And now he's 10 years old. Bây giờ là 10 tuổi rồi. And he had ear infections. Bị cái infection của lỗ tai. Okay. And last year he had also ear infections. Năm ngoái cũng bị cái infection của cái lỗ tai. And this year, and he had to go to the emergency room. Rồi năm ngoái phải chở tới cái phòng cứu cấp. And they got there, and they really basically said he's recovering, so they sent him back. Để tới đó thì họ nói ông nó sắp lành rồi, thành ra không cần tới nữa. But this year he had ear infection again. Ngày hôm qua cũng bị infection lỗ tai. And unlike last year, khác năm ngoái, he crossed his legs. Năm này khôn rồi, xếp bằng. He crossed his legs for 10 hours. Ngồi xếp bằng 10 tiếng đồng hồ. Yeah, I know.
You newcomers, so you have a long way to go. Mấy người mới tới đừng có sợ, don't be scared. If children can do it, so can you. Nói quý vị đừng có sợ, con nít nó làm được thì mình làm cũng được. And he said for 10 hours, he had to go to a party last night. Tối hôm qua phải đi party. Mà thành ra, so he had, I better get well before I can enjoy myself at the party if I'm sick. Lý do năm nay phải xếp bằng tại vì tối hôm qua phải đi party, thành ra mà bệnh thì không đi được. His mom said, you cannot go to the party unless you're not ill. You cannot pass it on to others. Mẹ nó nói con mà còn bệnh như vậy không được tới, tại vì không có quyền truyền bệnh truyền nhiễm cho người ta. So he crossed his legs for 10 hours. So ngồi nó xếp bằng 10 tiếng đồng hồ. And the mom then texted me and said, he's still not well yet. Nó ngồi 10 tiếng vẫn chưa như. But I'm not allowing him to unbuckle. Như đứa con nhất định bắt nó ngồi tiếp. And an hour later, một tiếng sau, she texted me and says, oh, he's fine now. After 11 hours, ngồi 11 tiếng thì nó khỏe lại. Okay. Just like that. No medication. Không uống thuốc gì hết. It's not something we recommend you do at home. Không phải thầy khuyên quý vị làm như vậy. If you're sick, please go see a doctor. Quý vị bệnh nên đi khám bác sĩ. Okay. But there are cases where if you learn chant, thì có những người biết thiền một tí, they don't need, they can heal themselves. Họ tự chữa bệnh được. For example, myself, I haven't seen a doctor in years and years and years. I don't remember anymore the last time I saw a doctor. Những cá nhân thầy luyện thiền, thành thầy không nhớ lần cuối cùng mình gặp bác sĩ là ở đâu. Probably like 20 years ago. Because I didn't know any better. 20 years ago, I had an eye infection when I was in Taiwan. Thì nhớ được. 20 năm trước, ở bên Đài Loan. I was in Taiwan 20 years ago learning Chinese and Buddhist precepts. Qua bên Đài Loan học tiếng Tàu, với học về giới luôn. And I had an ear infection. Có một cái eye infection. Có bị mắt, nó bị infection. And I didn't know, so I had to go see a doctor. Gặp bác sĩ. He gave me the same medication I had about 30 years ago. Thì ông bác sĩ cho thầy cái thuốc mà giống như là 30 năm trước. 30 years ago I wore contact lenses. Rồi 30 năm trước thầy mang contact lens. Thành bị mắt nó bị infection. That's why I developed an infection of the eye, left eye. So a few times. That's why I quit wearing contact lenses. But 20 years ago, I saw this Taiwanese doctor, and he prescribed the same medication that I used 30 years ago. 20 năm trước, bác sĩ ông cho thầy cái thuốc đó. And that meant that it reduced the symptoms, but it would not eradicate it completely. Có nghĩa nó bớt cái triệu chứng nhưng được không hết. So and surely enough, hey boy, happy birthday! His birthday celebration today. That's why he has a lot of friends coming over, including Gabriel. Gabriel doesn't come to our temple unless there's a party. Yes, boy. A cake too. Oh wow! I can see that you have our princess coming over to help celebrate your birthday too. Hello. So anyway, so after a few days, the symptoms went away, but then it came back a few days later. Then hết cái mắt nó hết infection, để vài ngày sau nó bắt đầu bị lại. So I started, I was poor, so I said, I better heal myself because I cannot afford to go see a doctor anymore. Lúc đó thầy không có tiền, nghèo lắm, thành ra nó thôi bây giờ mình tự chữa đi. Because I have this rule.
of thumb. Thầy có một cái theo cái lề luật này. I would not use things I learned chant to heal myself. Okay, những cái thầy học không phải để tự giúp mình. But there was an emergency, meaning I had no money. Điều đó cấp bách quá, thành ra phải sợ tốn tiền. Thành ra look at that, see, he can sit in full lotus, quý vị thấy không? Con nít mà ngồi được, ngồi kiết già được. Okay, you see, all of them come up here and sit in full lotus as well. It's just for you to see, cho quý vị thấy. Come on, I can sit over here. There you go. Okay. And you can take a picture on yes, birthday, yes, joy, birthday boy. All right, yeah, blue ribbon. All right, and so I used something I learned called the hands and eyes. Đó, thầy kẹt quá, phải dùng cái thủ nhãn and to heal myself, and the infection went away just like that. Thì tụng cái thủ nhãn, cái infection hết ngay lập tức. Never had to come back and see a doctor. And that's the last time I saw the doctor. Lần cuối cùng để gặp bác sĩ. All right. So anyway, going back to the concept, you do meditation, you do become healthier. Thầy nói lại cái quan điểm. Nên thiền là mình có sức khỏe. Okay. Actually, if you improve your meditation skills, you become healthier and healthier. Thực ra càng tiến bộ, càng khỏe mạnh lên. Yes or no? Yes? All right. So that's part of the reason is that vì quý vị khỏe mạnh. It's because, anyone knows? Quý vị biết tại sao không? The obvious reasons that most people know about is that your chi is stronger when you meditate. Cái lý do mà người đều biết cái đó là khi mà quý vị thiền, cái khí nó mạnh lắm. So the chi is a life force that circulates throughout your body. Thành cái khí đó nó vận chuyển khắp người quý vị. And therefore, it's a stronger chi enables you to get rid of the impurities in your body, the toxins in your body. Khi nó càng mạnh chừng nào đó, thì nó càng đẩy những cái độc tố trong người quý vị ra. Alright, so fundamentally, as you improve, your chi flows stronger. Cái khí là khi mà quý vị càng tiến bộ, nó càng vận chuyển mạnh. For example, do you know that on the average, the chi make a full circulation, revolution throughout your body. Con người mình, cái khí nó vận chuyển, nó đồng đều khắp cái cơ thể mình. Did you know that? So it makes a complete revolution. Okay? Tại khí nó vận chuyển khắp tất cả người mình. Within about 2 hours, nổi ra 2 tiếng đồng hồ. It makes a complete revolution. 2 tiếng nó vận chuyển xong hết. And then it starts over again. Okay? Rồi bắt đầu lại. So that's why during the day, you know, your chi, so 24 hours a day, it circulates throughout your body. Thành trong 24 tiếng đồng hồ, cơ thể cái vị nó vận chuyển hoài. But during the day, như trong ngày đó, you go to work, cái vị làm việc, and your mind, your thinking, làm việc thì cái óc suy nghĩ cái vị đó, it interferes with your chi circulation. Thì cái khí, khi cái vị dùng trí đó, nó làm cái khí vận chuyển chậm hơn. So it makes your chi circulate slower when you use your brains. Thành khi cái vị làm việc đó, suy nghĩ đó, thì cái khí nó vận chuyển chậm hơn một tí. Okay? So you affect the circulation of chi through your body, throughout your body. Thành ra cái ban ngày cái vị nó cái việc làm, cái việc cuộc sống cái vị nó ảnh hưởng cái vận chuyển của cái khí. So the more brains you use, the more you think, the slower your chi flows. Càng suy nghĩ càng nhiều thì cái khí nó vận chuyển càng chậm chừng đấy. So far so good. Okay. So that's why your body is not the body
deteriorates, suffers because it's not going as fast as it's supposed to. Thành cái cơ thể quý vị nó càng ngày nó càng yếu. So when you meditate, okay, you meditate, you cross your legs, your chi flow stronger. Thành cái khí quý vị khi mà thiền nó mạnh hơn. And that's why you recover your health. Bởi vậy quý vị hồi phục lại sức khỏe của mình. And actually you can improve your health if the chi flow stronger. Và quý vị khỏe mạnh hơn khi bằng cái khí nó vận chuyển mạnh hơn. Does it make sense? Physically, that's what happens. Cái cơ thể quý vị nó như vậy đó. Okay. So so that's why as you improve your chi, if your meditation skills improve, then cái công phu thiền quý vị càng tiến bộ, the chi flow stronger, then cái khí nó vận chuyển lại hơn. It turns out that on the people who are quite advanced, những cái người mà công phu cao, you know how long it takes for them for the chi to make a full revolution? Người ta mấy cái trường hợp những người đó quý vị biết một cái vòng vận chuyển của khí nó tốn bao lâu? You know how long it takes? Less than an hour. Dưới 1 tiếng đồng hồ. 45 minutes. 45 phút. That's all it takes. Cần 45 phút là vận chuyển xong hết. Meaning that your full body is being replenished and repaired. Có nghĩa là nổ trong 45 phút á, là cái cơ thể cái vị nó hoàn phục lại hết rồi. Isn't that cool? And at night you sleep, doctor said you sleep 8 hours, 68 hours. Bác sĩ quý vị nói ban đêm ngủ 6 đến 8 tiếng. Because it takes that long for your body to recover. Thành ra thường nếu quý vị ngủ và tốn 6 tiếng đến 8 tiếng thì cơ thể quý vị mới hồi phục được. Whereas you meditate at night, it only takes you 45 minutes if you're good. Ngược lại cái vị thiền ban đêm đó, thì 45 phút là xong rồi. You don't need to sleep, không cần ngủ. That's why we just finished our Chan Chi, where people actually sleep for about 3 hours, 2.5 hours. Bởi vì chúng tôi mới làm xong cái thiền thất. Trong thiền thất chúng tôi chỉ cần ngủ có 2 tiếng rưỡi thôi, 3 tiếng thôi, that's it. 2.5 hours is all you need. If you meditate all day, cái việc thiền cả ngày, ngủ chừng 2 tiếng là đủ rồi. Of course, you know, YK and Thắng here would sleep for 5-6 hours because they're used to it. Đương nhiên mấy cái người này, you know, the flower girl here sleeps for 8 hours, 10 hours, you know, because he feels happy. But actually, when you have some skills, you don't need that much sleep. Là thiền, cái việc có công phu không cần ngủ nhiều đâu. Okay, and that's why meditation does make you healthier. And thiền giúp quý vị cái sức khỏe nó dồi dào hơn. Alright, so that's one reason again is because the chi flows stronger. Lý do chính là tại vì cái khí nó vận chuyển mạnh hơn. Okay, and why does the chi flow stronger? Tại sao cái khí nó vận chuyển lẹ hơn, mạnh hơn? Why? Removing blocks, yes. You have few blockages, yes sir. Absolutely correct. Tại vì cái vị không suy nghĩ, because you are minimizing your thinking, your mental processing. Tại vì cái vị bớt suy nghĩ. For example, Gabe here is a lieutenant in our police force. Yes, he's still a lieutenant, or they demoted you? They demoted you. Sorry. He joined a different group, so now they said, you know, you want to join us, you know, and so on. That's before the Trump era, right? Yes. Yes, okay. So we cannot blame it on our president. So, you know, for example, many of you, your job requires you to constantly assess things around you. Yes? Hằng như công việc làm cái gì luôn luôn phải cần suy nghĩ, quan sát việc xung quanh. Okay? It's a matter of life and death, right? Tại vì nhiều khi mình cần cái vấn đề sinh tử của mình. Okay? You make a mistake, you lose your life. People lose their lives. Mình sơ ý một cái là người ta mất sinh mạng người ta. Okay? So that's a lot of mental processing.
nghĩa là suy nghĩ nhiều vậy sao? Okay, no different from a doctor, a professor, không khác như một cái người bác sĩ, một cái người kỹ sư, một cái người thầy giáo. Okay, it's not all the same. It's soon you use your brains, you design, you at work. Okay, you are affecting the chi. You have an adverse effect on your chi. Quý vị suy nghĩ như vậy là bớt là có ảnh hưởng tai hại cho cái khí của quý vị. When you meditate, you minimize the mental processing. Quý vị khi mà thiền đó, the natural process of meditation reduces thinking. Quý vị thiền tự động quý vị bớt suy nghĩ. Okay. And that's why as you minimize your thinking, your chi flows stronger. Quý vị bớt suy nghĩ thì tự động cái khí nó mạnh hơn, nó vận chuyển mạnh hơn. And that therein lies the secret about meditation. Đó là cái bí mật của thiền. You meditate in order to minimize thinking. Cái mục tiêu của thiền là để bớt suy nghĩ. You develop the skills to minimize your thinking. Quý vị tập cái phương pháp để mà bớt suy nghĩ. Okay. To the point where when you understand meditation, khi quý vị có công phu thiền rồi, you are this is one of the goals in this class here. Đây là một cái mục tiêu của lớp thiền này. You reach the, let's say 9th level samadhi, khi vị tới cái cửu định, then you are able to actually stop your thinking at will. Lúc tới cửu định, quý vị có thể ngừng lại cái suy nghĩ của mình tùy hỷ. For example, ví dụ, you say, oh my God, things are so bad, you know, I feel so unhappy. Chẳng hạn quý vị nói là, sao mà tình hình nó xấu quá, tôi cảm thấy rất là khổ sở. And you say, stop it, and you can stop. Quý vị nói, ngừng lại. Quý vị có thể ngừng lại. You can stop that spiraling down of that's a succession of negative thoughts. Những cái tư tưởng nó bi quan đó, cái vị ngừng cũng được. Okay, you normally cannot stop it, right? When you have negative thoughts, it's very hard to stop them. Những khi quý vị có những tư tưởng mà bi quan, quý vị sẽ khó mà ngừng lại. At the 9th level samadhi, you can stop. Tới cửu định đó. Okay. Oh my God, my husband is so mean to me. Dạ, cô nói, trời chồng tôi sao mà ổng nghiêm khắc với tôi quá. Okay. And he frowns at me all the time. Khi mà cũng nghiêm khắc dễ sợ. He comes home, he says, you know, give me a glass of wine, you know, and takes over my TV set. Ông về một cái ông đòi, em đưa cho anh cái ly rượu, xong ông quay TV, and he ignores me completely. Ông làm lơ. And he said, honey, when is my food coming? Chừng nào có đồ ăn đây em? Okay. And on, you see? And you can stop. Ở đó quý vị có ngừng lại. And you happy again. How about that? Cool? Look at that. Full lotus. So it's a skill worth acquiring. Thành cái công phu nó rất là tuyệt vời. Okay. Or what if you say, oh, I'm so happy. Có người nói, sao mà đời đẹp đẽ quá. My boyfriend is so nice to me. Bạn trai tôi sao tử tế với tôi vậy sợ. This is so wonderful. And these thoughts are pleasures, are pleasant thoughts. Những cái tư tưởng nó rất là thoải mái, khoan khoái, sung sướng. Okay. They're wonderful, aren't they? Yes? What's bad about them? Những tư tưởng sung sướng nó hại chỗ nào? What? Stopping the flow too. Yes. Okay. Cái tư tưởng nó tốt nó cũng là nó chẳng cái gì. But not as bad as negative thoughts, by the way. Okay. Tư tưởng mà nó tốt á, nó không có tai hại những tư tưởng nó xấu. But there's also something very bad about pleasant thoughts. Để những tư tưởng nó tốt, nó có cái tai hại chỗ nào quý vị biết không?
attachments. Okay, it makes you stuck to it. I give you an analogy. Thầy cho quý vị một cái ví dụ. For example, we're planning on going to New York. Okay, quý vị muốn định tới New York. And you hop on your Vanagon there. Okay, lái xe đi. And you saw this, you stop by Yosemite, đi ngang qua Yosemite. You say, oh, this scenery is so beautiful. Cảnh nó đẹp dễ sợ. And you say, oh my God. And you're so enamored with the scenery that you forget about going to New York. You forget about your goals. And khi bị tới Yosemite, thấy khung cảnh nó đẹp quá, cái quên mình tới New York. Okay, that's exactly what's happened. Okay. Pleasures and enjoyment, excessive pleasure and enjoyments are not good because it makes you forget about your end goals. Okay, it makes you attached to the present. Tại vì những cái sung sướng đó nó khiến quý vị chấp vào cái sướng. You're attached to your own pleasures. Mình chấp vào cái sung sướng của mình. And therefore, you stop making progress. Và quý vị không tiến bộ nữa. Therefore, you no longer can discover the higher levels of pleasures as you progress. Và nếu quý vị không tiến bộ nữa, quý vị sẽ không thể nào khám phá được cái sung sướng của trình độ cao hơn khi mình tiến bộ. Okay? So actually, pleasures is also very dangerous because attachment to pleasures, because it's very easy to attach to pleasure and then you stop making progress. Thành ra cái vì cái chạy theo cái sung sướng nó tai hại lắm, tại cái vì nó sẽ bị kẹt lại. Okay, getting stuck is not a good thing. Mình bị kẹt. Because ultimately, cuối cùng, not only if you continue to make progress, nên cái vì tu mà tiến bộ, will you discover even higher and higher levels of pleasures, higher level of health, a longer life. Khi quý vị tiến bộ, cũng phải quý vị sẽ khám phá được những hạnh phúc nhiều hơn, những cái sức khỏe dồi dào hơn, mạng sống nó dài hơn. And actually, you are able to ultimately discover the ultimate happiness, the true happiness. Cuối cùng quý vị sẽ khám phá được cái hạnh phúc cao nhất mà quý vị thể có được. Okay? So actually the pleasures get higher and higher and higher if you continue to make progress. Thành ra cái hạnh phúc nó càng ngày, cái sung sướng càng ngày nó càng cao lên, càng thăng lên nếu như quý vị tiếp tục tiến bộ. And for example, ví dụ, when you reach 9th level of samadhi, quý vị tới cái trình độ cửu định, it feels so good. Lúc đó quý vị sướng dễ sợ lắm. That quite a few of my students got there over the last 12 years. 12 năm qua, một số học trò thầy đã tới cửu định rồi. And they all told me the same thing. They all confirmed that it feels so wonderful. Tới đó rất là sung sướng. Okay? And they said it's worth all the pain and suffering that put them through. Và nó xứng đáng cái sự hành hạ của thầy trong 12 năm qua. All right? So that's why when you going back to the point, that's why when you meditate, you chi flow stronger because you stop thinking, you minimize your thinking. Trở lại cái điểm chính là cái vì khi mà thiền bớt suy nghĩ thì khi nó chuyển mạnh hơn. Alright, so it's important to develop the skills as you get, as you improve, then cái vì càng tiến bộ, you are able to minimize your thinking a lot quicker. Thành cái vì càng tiến bộ thì càng bớt suy nghĩ, càng lẹ hơn. Alright, any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Does it ever get to a point where nothing arises, like you don't have anything to say no to? Absolutely, very good.
The question is, does it ever get to the point where nothing arises, meaning no thoughts at all arises, right? Có nghĩa là câu hỏi là có bao giờ có tới cái trình độ mà không có gì nó khởi lên, có nghĩa là không có tư tưởng nó khởi lên. Not a single thought arises anymore. Không còn tư tưởng nó khởi lên nữa. And that's ninth. Cái đó là trình độ cửu định đó. It's called the patience and non-production of dharmas. Có đâu gọi là cái là vô sanh pháp nhận đó. Meaning that no thought arises. Không còn suy nghĩ nữa. No more thinking. Okay? Are you dead? Đã chết chưa? Because you're so used to thinking that you think it's like death, isn't it? Cái vị chuyên muốn suy nghĩ, thành tưởng, không tư tưởng khởi lên, có nghĩa là chết chứ gì? Yes, it's death. Cái đó là chết. You better stop before it's too late. Mình nên bỏ cuộc trước khi mà nó quá trễ. Death of your conscious mind. Cái chết của cái tâm vọng tưởng của quý vị. Of your false thinking mind. Cái óc suy nghĩ của quý vị. That's the death of it. Okay? And then you discover you're able to function without depending on that conscious mind. Đó quý vị khám phá được. Oh, the baby. Hello. Mấy tuổi rồi? 2 tuổi. 2 years. Has been her mother came here 3 years ago. And now she's 2 years old. See? 2-3 năm trước là mẹ tới đem cái bụng bây giờ tới đẻ ra. What a cute baby. All right. Small world. Anyway, so you can when you stop your mental processing, khi mà quý vị bớt suy nghĩ, then you think a lot faster. Đó quý vị suy nghĩ lẹ hơn nhiều. Actually, as you improve, thực ra quý vị càng tiến bộ, your mind becomes faster. Cái óc quý vị nó càng ngày nó càng lẹ. Oh, great! The birthday party started already. That's what happens. When you progress, quý vị càng tiến bộ, your mind is faster. Cái óc quý vị nó càng ngày càng lẹ hơn. Therefore, you see things quicker, quý vị thấy nó lẹ hơn. You're more observant, okay? You get a lot more done. Quý vị làm việc mà lẹ hơn nhiều và có hiệu quả hơn nhiều. Okay? For example, Shana there says she used to, now it's put in 2-3 hours, and she did the work that she used in all day. Cái cô Shana, cô nói bây giờ cô làm 2-3 tiếng một